Như hôm nay làm clip quay cảnh vườn nhà mình nha, mong ngày sẽ đem nhịp sống tầm hai nha. Đây là con chó này, chó nhà mình em sinh ra từ đất Ba Gian cao nguyên cảnh huyền vườn nhà thoại. Ca mình Bình nha. ơi, Ca Bình em lớn lên từ bao Lên xưa mà mẹ. em Ca biết Bình nhà, nhà. Lên Ca Bình ơi, lên mẹ bạn mà em yêu. ra đi, em ra đi, không mang theo một Đang nhức đầu Em xin cùng đi. Bờ mai nhà sàn mộng tung ngắm tình quê nhiệt độ đó Ca Bình ơi em hãy về bên tre dịu cần đêm nay đang chờ môi em Gặp lại em vườn mùa mưa con đường xưa đây rồi. Gặp lại em chiếc tre dịu nghiêng đêm mời. Ánh mắt ấy tiếng nói ấy thương thương hoài. Gió thế đây nắng thế đây không vơi đầy. Lời chào như xưa, nụ cười như xưa, nhịp cười đúng đưa. Hai thùng gợi đây của sư này. Đấy. À. Căn vườn thôi, căn vườn nhà. Trời cao nguyên đất sao lấp lánh. Soi mặt em thơ sáng ngời và thấp thoáng kia sáng đã sang lửa sáng lung linh. Đây là của mình. Đây cần hoa gì đây? Đó. Rồi đi xa thấy nhớ nhớ cao nguyên chờ đợi mây lang thang đại ngàn con suối về đi hoang rồi đi xa thấy nhớ đêm cao nguyên lửa trại đêm mong thanh của rừng đêm rượu cần men say say tiếng công chiêng tôi như say hương cao nguyên đại ngàn tôi như say đất đỏ Ba Gian tôi như say đất trời thênh thang rồi đêm trăng thức giấu em cao nguyên rằng ơi tôi hoang vu cỏ dài nhà bếp này. Ở nơi ấy tôi đã thấy trên ngọn núi cao có hai người chỉ có hai người yêu nhau li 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 li